Đây là bản tin nhận định thị trường của Vasep. Trong 3 tháng đầu năm 2026, xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam đạt 63 triệu đô la, giảm 5% so với cùng kỳ năm trước. Dù tổng kim ngạch giảm nhẹ, bức tranh thị trường lại cho thấy sự phân hóa rõ rệt. Một số thị trường chủ lực giảm, nhưng nhiều điểm đến khác vẫn tăng trưởng tốt, mở ra dư địa cho nhóm hàng chế biến tiện lợi này trong các quý tới. Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, Hàn Quốc tiếp tục là thị trường nhập khẩu lớn nhất của chả cá và surimi Việt Nam trong quý 1 năm 2026, nhưng kim ngạch sang thị trường này giảm 21% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu sang Thái Lan và Nhật Bản cũng giảm lần lượt là 8% và 6%. Đây đều là những thị trường truyền thống có nhu cầu ổn định nhưng đang chịu tác động từ sức mua thận trọng hơn, cạnh tranh giá cả gia tăng và xu hướng siết chặt chi phí nhập khẩu. Ở chiều ngược lại, Trung Quốc đang là điểm sáng lớn nhất trong 3 tháng đầu năm nay khi xuất khẩu sang thị trường này tăng 17%. Cùng với đó, một số thị trường khác cũng ghi nhận mức tăng trưởng khả quan như Đài Loan tăng 92%, Mỹ tăng 62%, Pháp tăng 183% dù quy mô chưa lớn. Xét theo khối thị trường, ASEAN vẫn là khu vực nhập khẩu lớn nhất, đạt gần 21 triệu đô trong quý đầu năm, tuy giảm 7%, trong khi đó khối Trung Quốc, Hồng Kông và EU đều tăng. Diễn biến này cho thấy xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam đang dịch chuyển theo hướng đa dạng hơn, không còn phụ thuộc quá lớn vào một vài thị trường truyền thống như trước. Trong bối cảnh người tiêu dùng tại nhiều nước vẫn thắt chặt chi tiêu, các sản phẩm thủy sản chế biến sẵn, tiện lợi, giá hợp lý, dễ bảo quản đang có lợi thế hơn. Chả cá và surimi là nhóm hàng phù hợp với xu hướng đó, nhất là tại các thị trường châu Á, nơi nhu cầu đối với thực phẩm đông lạnh chế biến sẵn vẫn ở mức khá tốt. Tuy nhiên, triển vọng của ngành hàng này trong năm 2026 sẽ không hoàn toàn thuận lợi, áp lực cạnh tranh về giá vẫn lớn, nhất là tại các thị trường Đông Bắc Á. Bên cạnh đó, biến động chi phí nguyên liệu, logistics, tỷ giá và xu hướng bảo hộ thương mại tại một số thị trường nhập khẩu cũng sẽ ảnh hưởng lớn tới nhịp phục hồi đơn hàng. Trong ngắn hạn, xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam nhiều khả năng sẽ tiếp tục phục hồi nhưng chậm. Các thị trường như Trung Quốc, EU, Đài Loan và một số thị trường ngách được dự báo vẫn còn dư địa tăng trưởng. Trong khi đó, Hàn Quốc, Thái Lan và Nhật Bản vẫn sẽ là những thị trường quan trọng nhưng khó tăng mạnh nếu sức mua chưa phục hồi rõ rệt. Cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo của Vasep.